will teach you how to make the first activation of the multi-loop, which is tip back activation. Trong video này thì chúng tôi sẽ hướng dẫn các bạn sẽ kích hoạt cái bước đầu tiên, đó là tip back. And we do it with the same plier that we use to bend the wire, the kim plier. Sử dụng kim để kích hoạt. Okay, so the tip back activation is usually the first activation that we do, and it's supposed to start smoothly, and then you can increase it later on if necessary. Đây là cái kích hoạt đầu tiên thường được dùng, đó là kích hoạt tip back. Nó sẽ được kích hoạt một cách trơn tru ở giai đoạn đầu. So if you look at our wire, it is now flat. Cái dây cung hiện tại chúng ta đang nhìn thấy là nó phẳng. What we're going to do is to create a slight curve, which we call tip back curve. Bây giờ chúng ta sẽ tạo ra một cái đường cong nhẹ lên phía trên, nó gọi là đường cong tip back. Okay. Kích hoạt tip back. So I like to start from tooth number 7 forward, but it's the same if you start from the back forward or from the front to the back. Tôi thích kích hoạt từ phía sau ra phía trước, từ vị trí đường 7 ra sau. Tuy nhiên thì các bạn cũng có thể kích hoạt từ phía trước ra phía sau. The only teeth that have tip back are premolars and molars. The canine does not have tip back. Vị trí tip back là ở răng hàm nhỏ và răng hàm lớn. Chúng ta sẽ không tip back ở răng nanh. So we do it around 5 degrees of activation, 5 to 7 degrees of activation each segment, which means an overall tip back of around 20 to 30 degrees. Mỗi phân đoạn chúng ta sẽ kích hoạt từ 5 đến 7 độ, và tổng của toàn bộ cung thì sẽ rơi vào khoảng tầm 15 đến 30 độ. It is very important that the curve is smooth, that you do not have 5 degrees on one and then 10 or 15 on the other, and that you have some kind of unequal curve. It should be smooth. Chúng ta cần phải tạo ra một đường cong trơn tru, và chúng ta không nên tạo ra những cái đường cong mà không bằng nhau, những cái kích hoạt không bằng nhau ở các cái phân đoạn khác nhau, bên 5, bên 10, như vậy nó sẽ không có trơn tru. Chúng ta cần phải bằng nhau, kích hoạt bằng nhau, 5 độ là 5 độ hoặc là 7 độ, đều nhau, tạo ra một đường cong trơn. And there is a little trick to do here is that when we are making a tip back activation, and we do it like this, we put the round part of the plier up and the square part facing down like this. Ở đây thì bác sĩ sẽ kẹp cái kềm kim với cái mỏ tròn lên phía trên, và cái mỏ vuông của kềm xuống của kềm kim thì xuống phía dưới của cái dây cung. Cái mỏ tròn là cùng phía với cái quay ngang của lúc đầu. And if we are now just bending this backward, the vertical parts of the loop will open. Nếu bác sĩ mà chỉ cầm đơn giản như này để bẻ lên tip back thì nó sẽ mở cái chân loop. So we should use our 2 fingers on the other hand to hold the loop. Ở đây thì bác sĩ sẽ sử dụng tay trái để giữ chặt cái quay loop. And with the plier, while twisting, we are pushing forward. Kềm trong lúc bẻ tip thì sẽ đẩy ra phía trước, có một thao tác đẩy ra phía trước trong khi bẻ, kẹp vào, ấn ra phía trước và bẻ. So we do it a little bit like this. Nhìn thật kỹ thao tác của bác And we sĩ. change for the next Giữ chặt one. bằng tay trái quay loop và vừa đẩy vừa xoay, vừa đẩy vừa xoay tip back, rất là đều tay từ phía sau ra phía trước. Đây là thói quen của bác sĩ. Từ răng 7 đến răng 4, và chúng ta không tip back ở răng nanh. And if you look now, you have a tip back curve. Ở đây chúng ta đã có một cái tip back, đường cong tip back ở một bên. Rất là trơn tru. Okay, this is a smooth curve. Một đường cong trơn tru. And we do the same on the other side. Và chúng ta sẽ làm tương tự ở bên đối diện, bên còn lại. And it is very important, unless it's an asymmetric case, that both sides are coinciding. Ở đây thì trong một cái trường hợp mà nó cân xứng hai bên thì chúng ta sẽ phải kiểm tra, chúng ta nhìn từ phía bên này sang. And if you see here, tooth number 6 on this side and tooth number 7 are not coinciding. Chúng ta có thể thấy là gì ở phía răng 6, răng 7 là chưa có sự cân Which xứng. means we need to correct a little bit and increase
tip back onto number 6 first, because this will also bring number 7 up. Chúng ta sẽ căn chỉnh ở vị trí của răng số 6 trước và nó sẽ vách cái chân răng số 7 lên, chân cái dây số 7 lên. Sau đó thì chúng ta sẽ so sánh kiểm tra nhìn từ phía bên. Nếu mà cần thì chúng ta sẽ lại thêm một chút tip back ở chỗ răng số 7. Bây giờ chúng ta sẽ nhìn. Still not quite. Yeah, now it is. Okay? Cũng tương đối rồi ạ. Tương đối cân đối ạ. And that's it. This is your tip back activation. Đây chính là cái kích hoạt tip back. Nó tạo ra đường cong đều hai bên. It doesn't matter if it's an upper wire or a lower wire. You do it in the same way. Không quan trọng là hàm trên hay hàm dưới, chúng ta sẽ kích hoạt tip back giống nhau ở cả hai hàm. Cách thức kích hoạt giống nhau. De la misma manera, es importante siempre trabajamos con las ansas hacia arriba por facilidad. Entonces, no importa si el alambre es superior o inferior, la activación va a ser igual. This is upper, but if it would be lower, it would look like this. Đây là dây cung hàm trên, tuy nhiên thì hàm dưới khi mà chúng ta sẽ thì nó sẽ có cái giống như thế này, cùng một kiểu như thế này, nó sẽ cong ngược lại như vậy. Yo quiero que muestres, ponlo ahí, que las ansas se van un poquito hacia el igual, a veces. Yeah, sometimes the loops go a little bit lingual. Đôi khi thì cái loop nó sẽ hơi bị ngả vào bên trong một chút. And to correct it, if you check now, your plier is with too much positive torque. Chúng ta có thể kiểm tra cái mặt phẳng của cái dây cung đi vào cái khe mắc cài, nó hơi bị nhiều tọc dương. Kiểm tra từng phần một, từng phân đoạn một. When you activate or you undo the torque, you always go from front to back. Here you must do that. Khi chúng ta bắt đầu trả lại torque thì chúng ta nên đi từ phía trước ra phía sau. Từ cái loop phía trước ra cái loop phía sau. So if you do it like this, and if you push this loop out, then from here back things will start to get better and improve. Khi chúng ta chỉnh cái loop ở phía trước ra ngoài một chút xíu thì các loop ở phía sau nó cũng sẽ được di chuyển ra ngoài một chút theo cái sự di chuyển của loop phía trước, cho nên là chúng ta chuyển kích hoạt trả cái torque từ phía trước ra phía sau. Lần lượt từ trước ra sau. Ở đây là bên phải đã khá ok rồi, bên trái thì chúng ta cần phải chỉnh một chút vì nó đang hơi nghiêng vào trong. Và chúng ta sẽ làm tương tự như vậy, tương tự như phía bên kia. Và chúng ta sẽ chỉnh từ trước ra sau, từ trước ra sau. You hold the segment where the bracket would go, and you push the loop out. Chúng ta sẽ đẩy cái kẹp vào cái phần mà dây cung đi vào mắc cài, còn chúng ta sẽ đẩy loop ra ngoài. Ở đây nếu có thể sử dụng kềm nan kẹp toàn bộ cái phần đó thì nó sẽ tiện hơn. Kim hơi nhỏ một chút các bác nhé. Đây là comment riêng của em. If they are all in the same amount, when you straighten the first loop, all the other loops will go straight automatically. This is why you should start from the front to back. Nếu mà tất cả các loop mà nghiêng vào cùng một cái độ nghiêng như nhau, khi mà chúng ta chỉnh cái loop phía trước thì cái loop phía sau, các đoạn loop phía sau nó sẽ nghiêng theo ra bên ngoài.